Bán từ 10 giờ sáng hả chị? Đúng rồi, chị bán từ 10 giờ bán ra tới khoảng 8 giờ rưỡi tối. 8 giờ rưỡi tối luôn. Ngày trai chị có bán không? Vẫn có, nhiều khi mình có công chuyện gì mình mới nghỉ thôi, còn bình thường chị bán hết á. Dạ. Tại nhiều khi khách ở xa rồi đó. Bún mắm miền Tây xào chả cá Hội An. Đúng rồi, nhưng mà mình về mình phải làm lại, mình quết, mình thêm gia vị đồ vô cho nó ngon. Không luôn, nước lèo. Đây là tỏi phi. Tỏi phi 2 nè. Tỏi phi của chị là chào cả nhà, hiện tại là 11 giờ trưa. Phố đang chạy trên đường 3 tháng 2. Bây giờ chúng ta sẽ lên gọi là cầu này, cầu gì ta? Cầu vượt cây gõ đi. Ta đi đến địa điểm ngày hôm nay hơi xa một tí so với mình. Sau khi qua cầu vượt chúng ta sẽ xuống đường Hồng Bàng và chạy thẳng nữa qua cầu Ông Buôn. Bây giờ mình sẽ đi qua cái vòng xoay đầu tiên, đường Tân Hòa Đông rồi đường Bà Hôm. Mình sẽ quẹo vô Bà Hôm. Từ Bà Hôm mình chạy hoài chúng ta sẽ đến thành tỉnh Lộ 10 nha mọi người. Địa chỉ chúng ta đến là ở tỉnh Lộ 10 475 hay 745 tỉnh Lộ 10. Đó, lãng à, không bằng đó. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn tiếp món bún mắm nha, bún mắm heo quay miền Tây ở Bình Tân. Địa chỉ là 745 tỉnh Lộ 10, quận Bình Tân. Mà quay mấy quận kia thì coi mình thấy có nhiều bạn comment xa quá thì thôi bây giờ bữa nay kiếm được một chỗ Bình Tân mình chia sẻ cho mọi người để ai ở gần khu vực này mình đến thưởng thức. Ở đây có 2 quán. Nhưng mà cái quán mình quay là bún mắm Hùng Mập. Mọi người lưu ý nha, hai bên khác nhau hoàn toàn. Đừng có đi lộn. Mất công đi lộn nghe mọi người không thấy giống clip rồi cái mọi người comment. Rồi bây giờ chắc là chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu. Mọi người nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe nha cả nhà. Ở đây nồi nước lèo có một chút đặc biệt khác lạ so với chỗ khác. Ok, giới thiệu với mọi người đây là chị Duyên là đứng bán cho quán bún mắm Hùng Mập. Dạ. Ủa là chị là chủ luôn hay là chị chỉ bán? Chị bán, chị là vợ của ảnh. Dạ. Ủa vậy là hồi trước ảnh bán món này hả chị? Dạ đúng rồi, ảnh bán rồi ảnh nấu. Dạ. Chị chỉ đứng bán vậy thôi cho ảnh thôi, còn ảnh nấu hết á. Dạ. Mình vừa làm mình vừa cho chị nha, em thấy chị đang chuẩn bị chặt heo quay. Đúng rồi, chị ra heo quay để bán cho khách. Bán từ 10 giờ sáng hả chị? Đúng rồi, chị bán từ 10 giờ bán ra tới khoảng 8 giờ rưỡi tối. 8 giờ rưỡi tối luôn. Ngày trai chị có bán không? Vẫn có, nhiều khi mình có công chuyện gì mình mới nghỉ thôi, còn bình thường chị bán hết á. Dạ. Tại nhiều khi khách ở xa rồi đó. Dạ. Người ta tới mà mình nhiều khi không có cái người ta nhắc hoài, người ta nói sao bữa đó đi lại mà không có hiểu không? Dạ. Chị bán đây là được bao nhiêu năm rồi? Chị bán nay cũng 11 năm hơn rồi đó. Dạ. Nhiều người cứ thắc mắc cái vụ này nè. Sao đeo bao tay bên tay phải mà tay trái không đeo bao tay? Tại vì cái tay này mình sẽ bốc đồ ăn nhiều, còn cái tay này á là mình làm bịch thôi, mình cầm bịch phải cầm gì nè đặng cho nó mới được, còn cái tay đeo bao tay khó bốc quá. Dạ. Với lại cắt thịt đó mọi người có mỡ á. Đeo bao tay nó chợt cái tay á. Đúng rồi, cho nên là chị nhiều khi
Em thấy chị bán hình như có hai giá thôi, là 40 và 50 hả chị? Đúng rồi, mình bán bình thường thì khách vô là mình cứ bán bình thường thôi. Còn Dạ. ai yêu cầu ăn đặc biệt thì mình sẽ cho thêm tôm mực hoặc là heo quay gì đó. Ta thích ăn thêm gì mình Dạ, thêm đó. là Thì 50 mình... ngàn. Đúng rồi. Ồ, trời, nhìn cái tủ Dạ. của chị hấp dẫn quá. Heo, Một ngày chả mình- cá nè, rồi chả cá ớt nữa. Hai cái đó nó có giống nhau không chị? Nó còn một loại chả thôi. Nhưng Dạ. mà ở nhà mình làm chả mình quết rồi mình tự chiên, tự quết tự chiên. Dạ. Ớt cũng vậy, tự cắt tự chiên tự làm. Tôm. Ồ, em thấy ở đây chị lại có cái thịt này nữa, thịt heo. Nhiều khi người ta không thích ăn heo quay mà người ta thích ăn thịt luộc thì mình vẫn bỏ đầy đủ hết thứ miếng miếng vậy đó. Dạ. Ở Để đây, cho người ta ăn đủ vị nó ngon. ở đây chị có mực nữa nè, mà không có, cũng không có cá. Không, đúng rồi, chị đó giờ bán không có bán cá. Dạ. Tại cá nhiều khi nó vô cái mùi nó lại không có bằng. Rồi, cắt chả cá tiếp nè. Để cho nó ngon. Đó, cái này đeo được. Cá này mình chả cá gì chị? Cái này là chả cá ba sa, chả Dạ. cá của Hội An á. Hội An hả? Đúng rồi. Bún mắm miền Dạ. Tây xài chả Dạ. cá Hội An. Đúng rồi, nhưng mà Dạ. mình về mình phải làm lại, mình quết, mình thêm gia vị đồ vô Cũng cho đa nó dùng ngon. miền ha. À, Chị là quê ở đâu? chị quê ở Cần Thơ. Quê ở Cần Thơ. Đúng rồi. Còn anh nhà? Anh nhà thì ở thành phố này, ảnh bên quận 6 nè. Ồ. À, Vậy nhưng mà lại hai lúc chồng đầu qua là đây. ảnh này nấu bún mắm anh bán. Dạ. Đúng rồi. Ổng là lúc đầu ổng không biết nấu nhưng mà sau này á hả chị nấu rồi cái ấy ổng nấu hơn ngon hơn chị. Vậy là coi như là công thức là từ chị nhưng mà anh nâng cấp hơn. Đúng rồi. Với lại nói chung ra mình bán đó, cái cô chú cũng thương người ta, loại người ta ăn cái người này chỉ con thêm kia miếng đi con thêm cái nọ miếng đi con, cái mình về mình cũng làm thử thì mình thấy nó hợp lý. Dạ. Có rau là mình có rau gì hả chị ha? Mình có rau muống nè, Muống nè, bông súng nè, bông súng, kèo nèo nè, kèo nèo, rau đắng nè, rau đặc đắng. biệt là bún mắm là phải có rau đắng đó. Dạ. Rồi bắp chuối nè, chuối. rồi giá nữa. Dạ. Nhưng mà ai thích ăn cái gì thì một dĩa mình kêu đầy đủ thì mình bỏ đầy đủ. Dạ. Còn ví dụ như người ta không ăn đắng được thì mình bỏ đắng ra. Dạ, em thấy có rau thơm. Đúng rồi, có rau thơm nữa. Rau thơm mình bỏ lên đây rồi hẹ. Cái quầy của gai. chị nó nhỏ gọn ha. Đúng rồi. Nó cũng hơi, em thấy cũng hơi bất tiện cho chị đúng không? Nhưng mà mình bán rồi đó giờ vậy Quen. là quen rồi. Giống như là tủ vậy đó, rồi cái hết thì mình lên, hết thì mình lên. Đồ cái cứ tủ ngon hết quá rồi trời lên cả thôi. nhà, đầy đủ đồ ăn luôn. Cứ Mọi người hết chưa đồ. xem là nước lèo đúng không? Nãy giờ mọi người đang thắc mắc cái vấn đề mà mình muốn nói đầu clip cho mọi người coi cái nào nước lèo. Dạ. Chị trụng lần hết bún luôn. Rụng lần Đỡ mất đổ thời vậy gian. nè. Đúng rồi. Giờ... 4 đầy đủ là 4-50 đó đúng không chị? Không, bình thường 40 á. À. Đúng rồi. Chừng nào mà khách kêu đặc biệt mình phải bán 50, còn đây là chị bán là Đặc cứ... biệt mới là 50, đầy Đúng đủ rồi. vẫn là 40. Đúng rồi. Rồi chúng ta coi tô 40 của chị bán nha mọi người. Tốc độ siêu nhanh. Nhiều khi khách là công nhân đó, mình phải bán lẹ. Đặng ta ăn ta còn đi bán, đi làm. Đó, heo quay, chả cá, rồi chả cá ớt, thịt heo bình thường nữa, đầy đủ rồi, tôm. Rồi 40.000 2 con tôm luôn. Đúng rồi. Đây là chị bán vậy đó. Rồi mực nữa. Đúng rồi. 40. Ô, Đúng rồi. 40 Tô thiệt bình á hả? thường của chị là vậy đó. 40 nha. 40 nha. 2 con tôm luôn, nước lèo. Đó, đây là tỏi phi. Tỏi phi hê nè. Tỏi phi của chị là còn Tự vỏ nhà, luôn nè. tự nhà mình phi, mình xay mình phi á, cho nên là nó giòn mà nó thơm hơn. Nè, tỏi phi ngon quá. 40 ăn ngon à. Đây. 40.000. Năm ơi, bỏ lên mâm bưng con Năm. Muốn dĩa rau đầy đủ. Đầy đủ Lên trộn mâm. luôn nha. Giờ. Rau luôn. Rau đi sau. Rau nè. Này mấy chị với mấy cô bán không à? Tại mình đi mấy ngày này nhiều khi á vô ngay ổng ấy chứ. Mấy bữa khách đông ngồi không có chỗ ngồi. Dạ. Mà Mình chỉ bán trong nhà đúng không chị? đúng rồi, bán trong nhà. Rồi con nghe. Mâm đâu cho rau lên. Không lấy chả cá. Ít bún rồi Rồi, trụng ít không bún. lấy chả cá. Không chả cá. Rau trụng công giá luôn. Đây, cái điều đặc biệt trong nồi nước lèo của chị đó mọi người là cái gì nha? Chị múc giùm em coi nồi nước lèo với. Ở đây chị nấu nồi nhỏ nhỏ không ha?
Mấy nồi nhỏ là chị chăm vô? Nồi nhỏ là đầu giờ chị múc qua về để cho nó lẹ sôi nên mình bán. Dạ. Còn hai cái nồi lớn đó là ở đâu là hồi mình bán này bắt đầu mình mới Dạ. ghim qua. 2 thang rồi mình ghim qua. Ở trong nữa là mình đang có gì chị? Thịt luộc á em. Thịt luộc thịt luộc mình thả vô đây vậy nè để nó hồi nó chín á mà nó thơm mắm nó ngon. Dạ. Em thấy chị bỏ ít xả quá ha. Không, mình vớt ra rồi với lại khi mình thắng xả, thắng thơm rồi lên mình bỏ vô. Chứ không phải là bỏ xả tươi không. Mấy phần à. Nhưng mà cho nó đừng có sảm, chứ nếu xả nhiều quá mình sẽ bị sảm, chan vô người ta ăn nó sảm lắm. Chủ yếu là cái hương vị của nó không có bị tanh thôi. Em thấy chị có một cái đặc biệt là trong nồi này không hề có cà tím nha mọi người ơi. Đúng rồi. Tại sao không có cà tím vậy chị? Tại vì cà tím mình nấu tới sau cái nước nó sẽ bị lền. Với lại cà tím nó ra cái chất của nó đó, nó lền, với lại có một số người ta không ăn được cà, mình bỏ vô vậy người ta không có chịu. Lên là sao ta? Lên nước nó sệt sệt á, nó sẽ không ngon. Còn chị bán là tới chót nước nó đều nó vẫn trong như vậy, nó vẫn như vậy tới tô cuối cùng nó vẫn ngon. Vậy coi như là khẩu vị ở đây của chị đúng là rồi. ít người thích ăn cà tím hả chị? Đúng rồi. Nhiều người với lộn. Thịt này bao lâu rồi mới vớt ra chị? Mình luộc khoảng chừng 20 phút là mình vớt được rồi. Cho nó cái độ chín mềm á. Dạ. Cái để mình luộc chín quá nó sẽ bị xơ cứng, miếng thịt không có ngon. Đây, hết bún bán lẹ ghê. Cái này chắc khoảng làm được, hồi nãy thấy chắc là 10 tô quá. Tại mình phải trụng gỗ về mình làm mấy ấy chứ trụng một lần mà tô quá lâu lắm. Tô 50 là tô màu trắng. Đúng rồi, đặng mình dễ phân biệt khi tính tiền. Một tô trước hả chị? Một tô thôi. Rồi. Hẹ hả chị? Hẹ đúng không chị? Đúng rồi, hẹ với rau ngò gai để cho nó thơm. Mấy cái nguyên liệu này là có cái nào nhà làm hay như thế nào không chị? Cái này là nhà làm nè. Heo quay á thì mình mướn người ta quay từ bên lò đem qua. Còn tôm mực rồi tất cả là ở nhà mình làm. Tôm mực là cũng nhà làm. Đúng rồi, mình luộc lên, tự mình mua tôm sống về rồi luộc rồi lột lên. Mực là cũng là mua từ chợ hay sao chị? Mực á là mình mua từ chợ Bình Điền. Sáng là anh đi Bình Điền. Anh đi Bình Điền tới tối khi anh mới về, rau đồ tất cả đều Bình Điền hết. Mình bán vậy. Mà phải đi Bình Điền luôn hả? Đúng rồi. Xe bún mắm nhỏ nhỏ chị. Trời, đây là tô 50. Đúng rồi. Là sẽ có thêm một tôm và một miếng mực. Một miếng mực. Đây. Không có cà tím lạ mà cả nhà ơi. Bún mắm là đặc trưng là phải có cà tím, mà chị lại không bán cà tím, khó hiểu quá. Đó là do chị bán hay là dưới Cần Thơ là người ta cũng vậy chị? Do chị bán vậy đó. Tại vì hồi đó giờ chị bán vậy thành ra nó cũng quen rồi. Rau luôn. Một. Rau sống hay trụng chị? Dạ, rau trụng giùm em. Đảo nhẹ cái. Dạ, đúng rồi, rồi sơn nó xong. mới ngon. Rồi. Ok, mình đã quay xong rồi, bây giờ tới giờ ăn thì chúng ta sẽ ngồi trong nhà có khoảng 8 bàn gì nè mọi người. Đó, ở trong đây cũng mát, không có bị nắng bên kia hướng đánh vô. Ở đây sẽ có bán nước giải khát, trà tắc, nước mía, rau mát, cà phê, các loại nước ngọt. Và trên tay mình là ly trà tắc khổng lồ. Thì ở đây ngồi thì nó sẽ có cái quầy nước kế bên nè. Nếu mà mọi người ngồi gần á, nhìn thì nó hơi bộn bề tí xíu. Một số chén chấm thì anh em mình review chi tiết, nó hơi bị mẻ mẻ ha. Ở này quán bình dân mà. Rồi bây giờ thì để mình làm chén nước chấm nha. Đây, cái này là bắp me. Chua nhiều hơn là ngọt. Ok. Hello. Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bún mắm hùng mập do chị Duyên bán. Đây, một cái tô 50.000 sẽ được thêm một con tôm và một miếng mực. Mình để nó qua một bên, chúng ta coi lại còn 40.000. Khoảng hai miếng heo quay, 2 miếng chả cá, một miếng chả cá ớt như vậy. Đó, bự ha. Tôm ở đây thì xài tôm có con to con nhỏ. Tôm này chắc mình nghĩ là size 28 30 chứ không phải tôm size 32. Tôm size 32 to lắm. Đó. Đây, nếm nước. Mọi người có thể thấy thì cái nước này có một cái màu vàng vàng, đặc trưng của bún mắm. Thơm.
Nó sẽ không thơm cái mùi sả nhiều. Cái vị này nó gần bún mắm hơn vì so với cái nơi mà bữa Phú ăn ở bên quận 5. Đó. Kèo đèo, rau muống, bông súng bỏ vô. Món này là phải ăn rau nó mới mát. Rau đắng. Wow. Phải bỏ đầy rau vậy đó. Đó. Chưa. Thêm một muỗng ớt cho những ai ăn cay. Đấy. Rồi, 2, 3 cùng trộn. Chị đưa thêm một cái dĩa rau sống. Ai thích ăn sống. Lên bún. Chị dàn như bánh hả? Lắm đi được, lắm được. Để mình nếm cái nước này để mình nói nha mọi người. Nước ở đây nó sẽ vị nó thanh, nó có ngọt, có chua, nhưng mà nó hơi hướng về cái độ mặn mặn, ngọt chua mặn mặn đó, mọi thứ nó một chút vậy. Nhưng mà cái hậu là nó có cái hậu đồng là cái hậu vị mặn mặn nha. Như vậy nên mình nghĩ là chắc nó sẽ đúng cái vị bún mắm á. Rồi mình lên rau trước nha mọi người, rau trước cho nó mát mẻ. Chả cá Hội An pasta. Mọi người thấy không, nó có cái độ đàn hồi. Chả cá của chị ăn thì nó không có độ dai, có lẽ do cái tính chất cá nó vậy mà ăn có cái độ ngọt. Mềm. Rồi ăn chả cá với mắm me nha, thử nha. Mắm me vẫn có cái cốt me nó ngọt. Lộn, me là phải chua. Me nó vẫn có cái độ ngọt. Me chỉ làm loãng bị chua. Mình chấm vô vậy á, nó làm cái lưỡi mình nó đẩy vị giác lên, nhạy. Đây là heo quay. Heo quay ở đây chỉ sắc chung là vừa phải, không quá to cũng không quá nhỏ. Miếng này cũng tùy lúc, không có đều. Đây 2 miếng dày ngọt đó. Mình thấy là 6 phần thịt, 3 phần mỡ. Da có chút giòn giòn, tức là khi mà nó ngấm nước nãy giờ nhưng mà nó vẫn còn được cái độ giòn dẻo dẻo. Mỡ con heo là béo. Cảm giác nó mỡ ngon mà cái miếng heo quay. Đây tới mực 2 miếng cũng dày. Còn dễ nhai. Cái mực này mọi người nó có cái độ sật, nó không có bị dai nhiều nhưng mà rất là dễ nhai. Cái phần mà về nó giòn giòn sờ sờ. Và đặc biệt khi mà ăn cái miếng mực này nè, mình cảm nhận cái vị ngọt của mực. Miếng chả ớt này hấp dẫn mọi người. Ăn coi có cay không. Đầy á. Chả cá ở đây chị nhét nhiều hơn là cái miếng chả cá ấy. Chính là coi như là 4 miếng chả cá mà. Cái này cũng là 2 miếng. Nói gì chả cá của chị nó dai dai, hơi ít dai. Đây, con tôm
đã được lột vỏ. Ăn luôn. Một lực. Hiểu không? Ăn cuối mọi người. Con. Con thịt có độ săn chắc, ngon. Và nói chung là thịt không bị bở. Ok, xong rồi cả nhà ơi. Đây, mình cùng nhìn lại nha. Tô thường 40.000, đặc biệt 50.000, có thêm một mực và một tôm. Bún mắm Hung Mập 745 tỉnh lộ 10, quận Bình Tân. Hôm nay đi xa xa cho những ai ở gần khu vực Bình Tân thèm bún mắm, mình có một địa điểm để mình đến trải nghiệm thử nha mọi người. Rồi, thì nãy giờ tổng quan hương vị, giá cả thì mọi người đã cũng hình dung. Thì tô bún mắm này thì Phú chỉ là không thích, cá nhân mình thôi là chả cá, mình thích nó dai dai hơn. Còn ngoài ra thì tôm, mực ăn rất là có vị của cái hải sản đó. Heo quay thì như Phú nói là cái phần mỡ bữa nay chắc là mọi miếng sẽ mỡ khác, phần mỡ bữa nay thì nó ngon hơn cái phần thịt. Chỗ này cái đường nó hơi nhỏ, xe nó hơi ra vô. Chị có bán qua app mà đúng không chị? Đúng rồi, nhưng mà tại mình không có liên kết đó, cho nên là nó chừng nào nó vui nó mở, nó buồn không có mở. Vui nó mở, buồn nó không mở. Dạ. Dạ. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Thì hương vị bún mắm ở đây nó cũng không có quá nồng cái mùi mắm, và mùi xả cũng rất là vừa phải, rất là dễ ăn và có hương vị của kiểu miền Tây. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều.